Hello, xin chào tất cả mọi người nhé. Hôm nay thì mình giới thiệu mọi người đây là cây giống trứng gà hay còn gọi là cây Nekima đấy. Cây thì bên mình có chiều cao tầm độ 5-60 phân nhé mọi người nhé. Cây thì ở trong bầu ổn định rất là đẹp. Đây cho mọi người xem. Đây rất là xanh đẹp. Mọi người nhu cầu mua cây thì có thể liên hệ cho mình nhé. Số điện thoại của mình là 0988 630 871. Mình có gửi hàng toàn quốc các tỉnh nhé. Nhà mình có 3 lần. Cây rất là đẹp.